Bạn đã bao giờ tự hỏi, giữa vô tận các vì sao, có những thực thể đang thầm thì gọi tên bạn. Họ là những hội thiên thần, những linh hồn thầm lặng, gìn giữ ký ức, bảo vệ mộng mơ và thắp sáng những góc tối mà nhân loại chưa từng chạm tới. Hãy cùng bước qua cánh cửa ánh sáng để khám phá 9 hội thiên thần bí ẩn nhất trong vũ trụ. 1. Seraphim, ngọn lửa tinh khiết. Ở nơi tận cùng của bầu trời, nơi ánh sáng không còn mang hình dạng, Seraphim tỏa ra như những ngọn lửa bất tử. Họ không bước đi, không bay lượn như cánh chim, họ tồn tại. Rực rỡ và thiêng liêng, tựa như nhịp tim đầu tiên của vũ trụ. Seraphim có 6 cánh, 2 cánh che mặt vì ánh sáng của đấng sáng tạo quá rực rỡ để chiêm ngưỡng. 2 cánh che chân như giấu đi sự khiêm nhường vô hạn, và 2 cánh nâng họ bay lượn giữa biển ánh sáng trắng ngần. Mỗi cái vỗ cánh, mỗi tiếng hát của họ là một đợt sóng tình yêu cuộn trào khắp các tầng trời. Không ngôn từ nào chạm tới được bài thánh ca mà Seraphim cất lên. Đó là tiếng ngân dài không dứt, tựa gió hát trên biển bạc, tựa những vì sao thì thầm trong giấc mơ. Họ không biết mệt mỏi, không vướng bụi trần. Trong chính sự bùng cháy bất tận ấy, họ trở thành những kẻ gìn giữ linh hồn của ánh sáng. Nếu có khi nào, trong một đêm dài im lặng, bạn nghe thấy tiếng ngân nga như từ nơi rất xa vọng lại, đó có thể là hơi thở của Seraphim đang dệt nên bản giao hưởng thầm lặng giữa các vì sao. Và trong mỗi tia sáng lấp lánh trên bầu trời, có lẽ chính họ đang mỉm cười, ngọn lửa trong họ rực lên như lời hứa vĩnh cửu rằng tình yêu không bao giờ tắt. 2. Cherubim, người giữ ký ức thiêng liêng. Giữa những khu vườn vĩnh cửu nơi thiên đường, nơi ánh sáng mềm như làn hơi sương, cherubim lặng lẽ canh giữ những bí mật đầu tiên của tạo hóa. Họ không nói, không cười, chỉ tỏa ra một thứ ánh sáng cổ xưa. Ánh sáng của ký ức, của những điều linh thiêng chưa từng được thốt thành lời. Với đôi mắt nhìn thấu qua thời gian và 4 gương mặt, người, sư tử, bò, đại bàng, cherubim là bản giao thoa của sức mạnh, sự khôn ngoan, lòng kiên nhẫn và sự bay cao của tinh thần. Mỗi bước di chuyển của họ làm ngân lên những âm thanh kỳ diệu, như tiếng chuông gió trong một khu vườn bị lãng quên. Cherubim không chiến đấu bằng vũ khí, không can thiệp bằng lời cầu nguyện. Họ là tấm khiên vô hình, chắn giữa cõi thiêng và sự hỗn loạn, giữ gìn cánh cổng dẫn vào những điều tinh khiết nhất. Trong thinh lặng, họ đọc những dòng ký ức xa xăm, nơi những bí mật về sự khởi nguyên, về những giấc mơ đầu tiên của vũ trụ được lưu giữ. Có đôi khi, trong những giấc mơ rất sâu, ta bắt gặp hình ảnh một cánh cổng phủ đầy hoa ánh sáng, bên kia là vùng trời mà ta chưa bao giờ chạm tới. Đó là cherubim, đang lặng lẽ canh giữ, để sự thuần khiết mãi không bị lãng quên. Và trong mỗi làn gió khuya, trong mỗi nhịp thở mơ hồ của vũ trụ, tiếng thì thầm của cherubim vẫn còn đó, như một lời ru cổ xưa không bao giờ tan biến. 3. Thrones, bánh xe lửa công chính. Ở lưng chừng giữa cõi sáng tạo và những tầng trời vô hình, Thrones xoay tròn như những bánh xe bất tận bằng ánh sáng và lửa thiêng. Mỗi chuyển động của họ không chỉ là sự vận hành của vật chất, mà còn là nhịp đập âm thầm của công lý, cân bằng giữa những điều hữu hình và vô hình. Thrones không mang hình dạng như loài người, họ là vòng tròn ánh sáng, phủ đầy những con mắt, nhìn thấu mọi ngóc ngách của vũ trụ. Mỗi con mắt là một vì sao, mỗi vì sao là một câu chuyện được kể bằng thứ ngôn ngữ chỉ có gió đêm và những linh hồn cổ xưa mới hiểu được. Họ nâng đỡ ngai vàng thiêng liêng, nhưng cũng là người giữ cho sự thật không bao giờ chìm vào bóng tối. Ở nơi không có lời nói, chỉ còn những rung động tinh tế giữa các tầng trời, Thrones lặng lẽ xoay, nhịp nhàng, không bao giờ ngừng nghỉ, như lời thề vĩnh cửu của sự công bằng. Có những đêm tĩnh lặng, nếu bạn ngước nhìn lên bầu trời đầy sao, bạn sẽ thấy những chòm sao vẽ thành hình bánh xe lửa, cháy âm thầm trong đêm sâu. Đó là Thrones, vẫn đang quay, giữ nhịp thở cho vũ trụ, giữ những linh hồn mong manh khỏi trôi dạt vào quên lãng. Trong mỗi tia sáng lặng lẽ trườn qua màn đêm, trong mỗi giấc mơ về công lý và lòng từ bi, tiếng ngân mơ hồ của Thrones vẫn còn, như một bản giao hưởng vô hình giữa trời và đất. 4. Dominions, người quản lý sứ mệnh. Trong những đại sảnh của cõi trời, nơi ánh sáng chảy như suối bạc và thời gian tựa làn khói mỏng, có những thực thể khoác áo choàng của quyền uy dịu dàng, Dominions. Họ không phô bày sức mạnh bằng tiếng sấm gào thét, mà điều khiển dòng chảy định mệnh bằng những cử động tinh tế như hơi thở của vũ trụ. Dominions là những người phân phát nhiệm vụ thiêng liêng, từ những thiên thần nhỏ bé nhất cho đến các tổng lãnh sứ giả. Dưới đôi tay vô hình của họ, trật tự được dệt thành những tấm thảm lấp lánh, nơi từng sợi chỉ là một linh hồn, một lời nguyện cầu, một giấc mơ đang tìm đường về với ánh sáng. Họ không ra lệnh bằng lời, mà truyền đạt ý chí qua những làn sóng yên lặng. Một cái chạm khẽ vào nhịp đập của không gian, và mọi thứ bắt đầu chuyển mình, một phép màu nhỏ nhoi, một sự thay đổi trong dòng số phận, một cuộc gặp gỡ định mệnh giữa những linh hồn lạc lối. Có những đêm, khi gió thì thầm qua cửa sổ,
bạn sẽ cảm nhận được bàn tay của Dominions đang âm thầm sắp xếp lại những mảnh vỡ trong tim bạn, đưa mọi thứ trở về đúng vị trí, như thể tất cả từ lâu đã được an bài bởi một trí tuệ dịu dàng hơn cả gió và ánh sáng. Dominions, họ không chỉ quản lý các sứ mệnh, họ dẫn dắt từng hơi thở, từng bước chân nhỏ bé, về lại với nguồn sáng nguyên thủy. 5. Virtues, người mang phép lạ. Ở những dòng suối bạc chảy qua vòm trời, nơi những vì sao lấp lánh như hạt sương, Virtue lặng lẽ đi giữa các cõi, mang theo trong mình phép màu tinh khiết nhất. Họ không cần vung gậy hay vẽ bùa phép, bởi chính sự hiện diện của họ đã đủ để mọi điều kỳ diệu âm thầm nảy nở. Virtue là hơi thở của những phép lạ nhỏ bé, một bông hoa nở giữa mùa đông lạnh giá, một giọt nước mắt hóa thành nụ cười, một vết thương sâu nhất trong lòng người chợt dịu đi như sương mai tan dưới ánh bình minh. Mỗi hành động của họ, dù nhẹ như một cái chạm của gió, đều để lại dư âm lấp lánh trong linh hồn. Không ai thật sự thấy được Virtue, họ không tìm kiếm lời ca ngợi, không mong đợi được nhớ đến. Họ đến như giấc mơ và đi như khói sương, để lại phía sau những thay đổi dịu dàng nhất, những thay đổi không ai nhận ra, nhưng lại đủ sức viết lại cả một đời người. Có đôi khi, trong khoảnh khắc bạn ngước nhìn lên bầu trời và nhận ra trái tim mình nhẹ bẫng như vừa được tha thứ, đó chính là lúc Virtue đã ghé qua, lặng lẽ thắp lên trong bạn một ngọn lửa nhỏ, ngọn lửa của hy vọng, của sự sống mới. Virtue, người mang phép màu đến trong thinh lặng, để rồi để lại ánh sáng trong những nơi tưởng chừng đã tắt lụi từ lâu. 6. BOVKRS, chiến binh thầm lặng. Ở nơi ranh giới mỏng manh giữa ánh sáng và bóng tối, nơi những cơn gió nặng trĩu lời nguyện cầu chưa kịp thốt ra, Bowers đứng đó, vững vàng như những ngọn núi ẩn mình giữa sương mù vĩnh cửu. Họ là những chiến binh thầm lặng, không khoác giáp vàng rực rỡ, không vung kiếm trong tiếng hò reo. Sức mạnh của họ là sự im lặng tuyệt đối, như nhịp đập sâu nhất của trái tim vũ trụ. Bowers chiến đấu không vì vinh quang, cũng không vì chiến thắng. Họ chỉ gìn giữ cân bằng, bảo vệ những điều mong manh mà ánh sáng vun đắp suốt ngàn đời. Trong những cuộc chiến không tên, trong những khoảnh khắc mà thế giới dường như sắp sụp đổ vào tuyệt vọng, Bowers là những cánh tay vô hình giữ cho trật tự không vỡ tan. Họ không hiện ra nơi mắt người có thể thấy. Nhưng có lẽ, trong những lúc bạn vượt qua nỗi sợ lớn nhất, đứng dậy từ vực sâu nhất, chính là lúc Bowers đã kề bên, không một lời, không một dấu hiệu, chỉ để bạn có thể bước tiếp. Và khi đêm khuya trải dài như một tấm thảm u tối, nếu bạn cảm nhận được một sức mạnh nhẹ nhàng đỡ lấy tâm hồn mình, thì hãy biết rằng, có những chiến binh không cần ánh sáng ca ngợi, chỉ cần trái tim bạn còn đập theo nhịp của niềm tin. Bowers, những người âm thầm gìn giữ ngọn lửa cuối cùng trong bóng tối. 7. BZINCIPALITIES, người dẫn dắt các vương quốc. Giữa những dòng sáng ngân nga, nơi tiếng chuông của các vì sao rơi xuống thành những hạt ngọc trong đêm, Principalities lặng lẽ bước đi, những người dẫn đường âm thầm cho các vương quốc, các thành phố và cả linh hồn lạc lối. Họ không cai trị bằng quyền lực, không ràng buộc bằng xiềng xích vô hình. Principalities dẫn dắt bằng ánh sáng của sự khôn ngoan và lòng từ bi, như những ngọn đèn nhỏ cắm bên vệ đường cho những kẻ lữ hành cô độc. Dưới đôi cánh mềm như mây bạc, họ trông nom số phận của những vùng đất, những dân tộc và cả những ước mơ chưa thành hình. Trong mỗi khúc quanh của lịch sử, trong mỗi lần những linh hồn tìm thấy ánh sáng sau màn đêm dài, đều có dấu chân thầm lặng của Principalities bên dưới. Có những đêm, khi thế giới như lạc lối trong chính cơn mê của mình, Principalities nhẹ nhàng chạm vào cội rễ của hy vọng, thổi bùng lên một ngọn lửa âm ỉ, ngọn lửa của sự dẫn dắt, của những lời hứa chưa bao giờ quên lãng. Nếu bạn từng cảm thấy, dù giữa hỗn loạn, trong lòng vẫn còn le lói một tia sáng dịu dàng, đó chính là lúc Principalities đã đi ngang qua đời bạn, như một bản nhạc không lời, vang mãi trong những giấc mơ sâu nhất. Principalities, những người vẽ đường cho những linh hồn lạc lối, bằng ánh sáng dịu êm hơn cả lời ru cổ xưa. 8. ARCHANGLS, Tổng lãnh thiên thần. Giữa những tầng mây xám bạc, nơi thế giới mơ hồ giao hòa với ánh sáng vĩnh hằng, Archangels giáng xuống, những vị sứ giả rực rỡ của ý chí thiêng liêng. Không mang dáng vẻ xa vời, họ là những thiên thần gần gũi nhất với trái tim nhân loại, những người mang thông điệp của bầu trời đến giữa những ngọn gió trần gian. Archangels bước qua từng cánh đồng đang ngủ, từng thành phố đang thở, lặng lẽ gieo rắc lời nhắn nhủ của đấng tối cao. Họ không chỉ truyền đi những sứ mệnh lớn lao, mà còn thắp sáng những linh hồn nhỏ bé đang chao đảo trong bóng tối. Mỗi vị tổng lãnh thiên thần mang theo một ngọn đuốc riêng, ánh sáng của lòng dũng cảm, của sự chữa lành, của niềm tin bất diệt. Khi họ cất tiếng gọi, trái đất dường như rung lên, không phải vì sợ hãi, mà vì mỗi tế bào đều nhớ lại rằng mình từng được sinh ra từ một giấc mơ vĩnh cửu. Có những khoảnh khắc ngỡ như tình cờ, khi bạn tìm thấy sức mạnh để tiếp tục, khi bạn bỗng nhận được một dấu hiệu trong mơ, khi cơn tuyệt vọng lớn nhất hóa thành một cánh cửa mở ra hy vọng,
Ấy là lúc Archangels đã thì thầm bên tai bạn bằng ngôn ngữ không lời. Archangels, những người thắp sáng con đường mòn dẫn từ trái tim trần thế đến với cõi trời, bằng lòng can đảm được chạm khắc từ ánh sáng nguyên sơ. 9. Angels, thiên thần hộ mệnh. Ở nơi những giấc mơ dịu dàng nhất được dệt thành từ sương sớm và ánh trăng, những thiên thần hộ mệnh lặng lẽ bay qua. Không có tiếng kèn vang, không có ánh sáng chói lòa, chỉ là sự hiện diện dịu dàng, như một hơi thở ấm áp giữa đêm lạnh. Angels, những người bạn âm thầm đi bên cạnh mỗi linh hồn, từ khi ánh sáng đầu tiên chạm vào đôi mắt đến khi giấc ngủ cuối cùng khép lại. Họ không can thiệp bằng sức mạnh áp đặt, mà thì thầm lời khuyên vào những khoảnh khắc chênh vênh nhất, nâng đỡ trái tim ta bằng những ngón tay mềm như gió. Mỗi khi bạn mơ hồ cảm thấy một bàn tay vô hình đỡ lấy mình khỏi ngã, mỗi khi nước mắt bạn khô đi không lý do, mỗi khi một tia sáng le lói nở bừng trong những ngày tưởng chừng u tối nhất, đó là lúc thiên thần hộ mệnh của bạn đã nhẹ nhàng can thiệp bằng tình yêu thuần khiết nhất. Họ không rời xa, dù ta quên lãng họ, dù ta lạc bước giữa những cơn bão đời. Trong từng lời thì thầm của gió, trong từng tia nắng xuyên qua kẽ lá, tiếng hát lặng thầm của Angels vẫn còn đó, như một bản tình ca không tên, dệt cho riêng bạn từ những vì sao cổ xưa. Angels, những người giữ cho tia sáng cuối cùng trong lòng người không bao giờ tắt.